bố mẹ ơi con cũng mệt mỏi rồi. Khoảnh khắc con trai Triệu Lệ Dĩnh hát trên sân khấu thật cảm động, khiến cả hội trường chết lặng. Bố mẹ ơi, con cũng mệt mỏi rồi. Khoảnh khắc con trai Triệu Lệ Dĩnh hát trên sân khấu khiến cả hội trường chết lặng. Đó là một buổi tối lộng lẫy ánh đèn, nơi hàng trăm phụ huynh, nghệ sĩ và khách mời ngồi kín cả khán phòng. Sân khấu được trang trí giản dị nhưng ấm áp, đúng kiểu của một chương trình dành cho trẻ em. Không ai nghĩ rằng đêm đó, một cậu bé mới chỉ vài tuổi lại khiến cả hội trường nghẹn lại, khiến mạng xã hội nổ tung suốt nhiều ngày, khiến báo chí không ngừng bàn tán. Cậu bé ấy không phải ai xa lạ, con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, và khoảnh khắc khiến mọi người bàng hoàng nhất là khi cậu cất giọng hát, khẽ run run, bố mẹ ơi, con cũng mệt mỏi rồi. Một câu hát ngắn ngủi, nhưng như một nhát dao, cứ vào trái tim tất cả những ai đang theo dõi. Khi MC giới thiệu tiết mục, một lá thư gửi bố mẹ, khán phòng vẫn còn ồn ào. Ai cũng nghĩ sẽ là một tiết mục đáng yêu, dễ thương, có chút ngây thơ như bao chương trình thiếu nhi khác. Thế nhưng chỉ đến khi ánh đèn sân khấu dồn lại thành một đường sáng nhỏ, chiếu lên vóc dáng nhỏ bé của cậu bé ấy, tất cả âm thanh bỗng biến mất. Con trai Triệu Lệ Dĩnh bước ra, mặc một chiếc áo trắng đơn giản, tay còn cầm chiếc micro hơi lớn so với bàn tay nhỏ xinh của mình. Gương mặt cậu bé giống mẹ đến lạ, đôi mắt to, hàng mi dài, vẻ dịu dàng khiến ai nhìn cũng thương, nhưng điều khiến cả hội trường bất động là ánh mắt hơi buồn nhưng rất kiên định của cậu. Nó không phải ánh mắt của một đứa trẻ bình thường, nó giống ánh mắt của một người đã phải trưởng thành sớm hơn tuổi. Nhạc dạo vang lên, nhẹ nhàng, da diết, và cậu bé bắt đầu hát. Giọng hát con trai Triệu Lệ Dĩnh không hoàn hảo, cũng không quá chuẩn kỹ thuật, nhưng từng chữ, từng âm đều mang cảm xúc nguyên vẹn của một đứa trẻ đang cố gắng nói điều mà bình thường nó không dám nói. Bố mẹ ơi, con cũng mệt mỏi rồi. Âm thanh ấy mềm như hơi thở, nhưng lại rơi xuống hội trường yên tĩnh như tiếng sấm. Một vài phụ huynh phía dưới đưa tay lên che miệng, có người đỏ cả mắt, có người quay sang nhìn nhau, không tin rằng một cậu bé nhỏ tuổi lại hát được câu hát đau đến như vậy. Chỉ một câu, nhưng đã gói trọn những gì người ta luôn lo lắng. Cậu bé có hiểu chuyện ly hôn của bố mẹ không? Cậu đã từng buồn, cậu có từng cảm thấy cô đơn, cậu có từng tự hỏi vì sao bố mẹ không còn sống chung nữa. Cái run nhẹ trong giọng hát như lời khẳng định có. Cậu hiểu, và cậu đau. Triệu Lệ Dĩnh hôm đó không ngồi ở hàng ghế khách mời. Cô đứng sau cánh là, không phải vì cô muốn tránh sự chú ý, mà vì cô sợ sẽ không giấu được cảm xúc của mình. Khi nghe câu hát đầu tiên vang lên, trái tim cô như bị ai bóp chặt lại. Dù đã chuẩn bị tâm lý, dù biết con trai chọn bài này, dù biết tiết mục không phải do người lớn sắp đặt, cô vẫn không thể ngăn đôi bàn tay run lên. Một nhân viên hậu trường kể lại khi con trai cô ấy hát câu đó, Triệu Lệ Dĩnh đứng im như tưởng, chỉ có đôi mắt là đỏ dần. Đối với cô, giây phút ấy không phải chỉ là đau lòng, nó còn là tội lỗi, là trăn trở, là điều mà không một người mẹ nào muốn nghe từ chính con mình. Trong suốt phần trình diễn, có lúc cậu bé khẽ cúi xuống nhìn bàn tay mình, đôi tay nhỏ xíu đang nắm chặt chiếc micro như cố bám víu vào điều gì đó. Như thể chỉ cần buông ra, thì bố sẽ ở nơi này, mẹ sẽ ở nơi khác. Như thể chiếc micro là sợi dây duy nhất gắn kết cả hai người lớn đã từng yêu nhau rất nhiều ấy. Và rồi cậu tiếp tục hát, con không muốn bố mẹ buồn, con không muốn phải nói, con ổn, vì thật ra, con không ổn chút nào. Một cơn sóng cảm xúc chạy qua cả khán phòng, có phụ huynh bật khóc, có người quay mặt đi để không ai thấy nước mắt mình. Bởi vì ai trong chúng ta cũng từng có một khoảnh khắc muốn nói câu ấy, nhưng không đủ dũng khí. Vậy mà một cậu bé mới vài tuổi lại nói hộ tất cả. Điều không phải ai cũng biết, Phùng Thiệu Phong cũng có mặt đêm hôm ấy. Anh ngồi ở dãy ghế cuối cùng, đội mũ lưỡi chai thấp để tránh sự chú ý. Nhưng khi con trai cất giọng hát, anh đã không thể giả vờ bình tĩnh. Những người ngồi gần anh kể rằng anh nắm chặt hai tay, vai khẽ rung, mắt đỏ lên, nhưng cố không để nước mắt rơi trước mặt người xa lạ. Anh thì thầm rất khẽ, gần như không ai nghe thấy. Bố xin lỗi, con trai. Đó không phải là câu xin lỗi của một người đàn ông đã sai. Đó là lời của một người cha bất lực khi hiểu rằng tình cảm của con trai đã bị chia đôi vì lựa chọn của người lớn. Khi ca khúc đến đoạn cao trào, giọng cậu bé không còn run nữa. Nó trở nên mạnh mẽ, như thể cậu đã giấu điều này trong lòng quá lâu, và bây giờ muốn nói hết. Con không muốn chạy qua chạy lại, không muốn chỉ gặp bố vài ngày rồi lại nhớ mẹ đến phát khóc. Con chỉ muốn gia đình mình, như lúc trước. Khán phòng chết lặng, không phải im lặng bình thường, mà là im lặng không ai dám thở mạnh. Một khoảnh khắc đẹp đến đau lòng, và cũng tàn nhẫn đến mức người lớn phải tự hỏi chúng ta đã vô tình khiến đứa trẻ chịu bao nhiêu tổn thương. Thật lạ lùng, khi giai điệu cuối cùng dừng lại, cả hội trường vẫn im phăng phắc. Không ai vỗ tay, không ai nói gì, tất cả đều như bị đông cứng bởi cảm xúc vừa tràn qua. Chỉ đến khi một người phụ nữ bật khóc thành tiếng, giống như một cái công tắc cảm xúc được bật lên, cả khán phòng mới vỡ òa. Tiếng vỗ tay kéo dài gần 3 phút, có người đứng dậy cúi chào cậu bé, có người vừa vỗ tay vừa lau nước mắt. Đó không còn là tiết mục thiếu nhi, đó là lời thú nhận chân thật nhất của một đứa trẻ sinh ra trong gia đình không trọn vẹn.
Khi cậu bé cúi đầu chào khán giả, Triệu Lệ Dĩnh bước nhanh từ trong cánh gà ra. Cô quỳ xuống, giang tay thật rộng, cậu bé chạy đến ôm chầm lấy mẹ. Triệu Lệ Dĩnh vùi mặt vào vai con, không che giấu nữa, nước mắt cô chảy xuống tóc con trai, nóng đến mức cậu bé giật mình. Cô nói nhỏ, vừa run vừa nghẹn, mẹ xin lỗi vì con phải mạnh mẽ như vậy. Cậu bé không khóc, chỉ vòng tay ôm lấy mẹ thật chặt, chặt đến mức người lớn xung quanh đều phải quay mặt đi. Sự trưởng thành đôi khi bắt đầu từ những điều đáng lẽ một đứa trẻ không cần phải hiểu. Anh không ra ôm con, không lại gần Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ đứng lặng xa xa, nhìn hai mẹ con, ánh mắt vừa yêu thương, vừa bất lực, vừa tự trách. Một nhân viên hậu trường nói, lúc đó anh ấy đứng dựa vào tường, nước mắt cứ rơi mà không lau, có những giọt nước mắt đàn ông không bao giờ cho phép mình khóc trước đám đông, nhưng trước cảm xúc của con trai, anh không thể kìm được. Khi mọi người đã ra về, cậu bé ngồi trong phòng chờ, tay vẫn còn cầm tờ giấy lời bài hát. Triệu Lệ Dĩnh ngồi cạnh con, nhẹ nhàng vuốt tóc, cậu bé ngước lên hỏi, mẹ ơi, con hát như vậy, bố có buồn không? Cô nghẹn lại, sao con lại nghĩ vậy? Cậu bé đáp rất nhỏ, vì con sợ, bố tưởng con trách bố. Triệu Lệ Dĩnh ôm con vào lòng, trái tim như bị ai xé làm đôi. Cậu bé nói tiếp, con không trách bố đâu, con chỉ muốn bố mẹ vui thôi. Một câu nói đơn giản, nhưng đủ làm bất cứ người lớn nào gục ngã. Clip cậu bé hát được đăng tải ngay trong đêm, trong vòng 24 giờ, đạt hàng trăm triệu lượt xem, hàng chục nghìn bình luận, lọt top tìm kiếm Weibo, người hâm mộ không kìm nổi. Tôi khóc từ câu đầu tiên, đứa trẻ hiểu chuyện hơn cả người lớn, chúng ta luôn nghĩ trẻ con không biết gì. Nhưng hóa ra chúng biết hết. Khoảnh khắc này thực sự khiến cả hội trường chết lặng. Có người còn viết, đây không phải bài hát, đây là lời cầu cứu nhẹ nhàng nhất mà một đứa trẻ có thể nói ra. Trên đường về nhà, khi ngồi trong xe cùng mẹ, cậu bé tựa đầu vào vai Triệu Lệ Dĩnh và nói, mẹ ơi, con hát vậy, bố có nghe không? Triệu Lệ Dĩnh nắm tay con, trả lời thật khẽ, có, và bố con đã khóc rất nhiều. Cậu bé nhắm mắt lại, thở dài như một người lớn, vậy thì tốt rồi, con chỉ muốn bố mẹ đừng buồn nữa. Một câu nói nhỏ xíu, nhưng đủ để cả thế giới phải im lặng. Đêm ấy, khi ánh đèn sân khấu vụt tắt và tiếng vỗ tay đã dần lắng xuống, Triệu Lệ Dĩnh vẫn đứng trong khoảng tối phía sau cánh gà, đôi mắt còn đỏ hoe vì quá nhiều cảm xúc. Cô nghe tiếng bước chân mọi người di chuyển, nghe tiếng nhân viên gọi nhau, nhưng tất cả như chìm đi rất xa. Thứ duy nhất còn vang trong đầu cô là tiếng hát của con trai, bố mẹ ơi, con cũng mệt mỏi rồi. Chỉ 4 chữ, con mệt mỏi rồi, nhưng nó như một nhát cắt thẳng vào trái tim người mẹ. Con trai của cô còn quá nhỏ để hiểu hết ý nghĩa câu hát, nhưng cách cậu bé đứng giữa sân khấu, đôi mắt trong veo hơi ngấn nước, bàn tay nắm chặt micro run run, điều đó khiến trái tim Triệu Lệ Dĩnh như bị bóp nghẹt. Là một người mẹ, cô hiểu rất rõ, có những nỗi buồn trẻ con không thể diễn được, có những giọt nước mắt chỉ có thể đến từ trải nghiệm thật. Cô nghĩ đến những ngày mình bận rộn lịch trình, đi sớm về khuya. Cô nghĩ đến những lần con trai hỏi, mẹ ơi, hôm nay bố có tới không? Và cô không biết phải trả lời sao. Cô nghĩ đến những lần cậu bé ngủ quên trên sofa, tay vẫn cầm bức tranh vẽ cả nhà ba người nắm tay nhau. Đó là khoảnh khắc cô nhận ra con trai không chỉ nhớ bố, mà còn nhớ gia đình, một gia đình mà cô từng nghĩ sẽ tồn tại mãi mãi. Khi giai điệu trầm buồn vang lên, Triệu Lệ Dĩnh biết con sẽ hát hay, nhưng cô không ngờ con lại hát ra cảm xúc thật đến vậy. Giọng con run, mạch cảm xúc của con cũng run, nhưng ánh mắt con thì kiên định, bố mẹ ơi, con cũng mệt mỏi rồi. Không ai chuẩn bị tinh thần để nghe câu ấy từ một đứa trẻ. Lệ Dĩnh không còn kìm được, giọt nước mắt trượt xuống khi không ai thấy. Cô đưa tay lên che miệng, sợ mình sẽ bật khóc thành tiếng. Với cô, đó không còn là màn biểu diễn, đó là lời cầu cứu, rất nhỏ, rất yếu, nhưng thật đến đau lòng. Sau buổi diễn, rất nhiều người đến xin chụp hình, xin ký tặng. Ai cũng khen con trai cô đáng yêu, bản lĩnh, hát cảm động. Nhưng chỉ một mình Triệu Lệ Dĩnh biết đằng sau sự mạnh mẽ ấy là một tâm hồn nhỏ đang chống chọi với những khoảng trống quá lớn. Và lúc đưa con về phòng nghỉ, cậu bé ngả đầu lên vai cô, thì thầm, mẹ ơi, con hát có làm mẹ buồn không? Trời đất như sụp xuống dưới chân Triệu Lệ Dĩnh, cô ôm con thật chặt, không nói nên lời, chỉ gật đầu và lắc đầu liên tục như một người đang cố nuốt nước mắt vào trong. Trong lòng cô là hàng trăm câu xin lỗi không thể nói ra, xin lỗi vì mẹ không thể cho con một gia đình trọn vẹn, xin lỗi vì mẹ luôn cố mạnh mẽ, đến mức con tưởng mình cũng phải mạnh mẽ theo, xin lỗi vì mẹ đã để con hợp lại nỗi nhớ thành bài hát, xin lỗi vì con đã phải lớn lên sớm hơn những đứa trẻ khác. Nhưng tất cả, cô chỉ dám nói thầm trong lòng, còn ngoài miệng, cô mỉm cười với con hát rất tuyệt, mẹ tự hào lắm. Khoảnh khắc cô nhìn thấy Phùng Thiệu Phong đứng một góc, điều gì đó trong cô vỡ ra. Nhiều người không biết rằng Phùng Thiệu Phong cũng có mặt ở buổi diễn hôm đó, lặng lẽ, không xuất hiện trên camera, không tạo sự chú ý. Triệu Lệ Dĩnh nhìn thấy anh đứng sau tầng ánh đèn, bàn tay siết chặt vào lan can, ánh mắt đỏ lên như người vừa chạy qua nửa cuộc đời. Khi con trai cất tiếng hát, anh lặng người, còn cô, vỡ lòng. Khoảnh khắc ấy,
Hai người họ không đối mặt nhau, nhưng trong lòng họ đều vang lên cùng một câu hỏi, chúng ta đã để con phải chịu đựng nhiều như vậy sao? Triệu Lệ Dĩnh quay mặt đi, không dám nhìn lâu, cô sợ chỉ cần chạm mắt vào anh, sẽ bật khóc giống như năm xưa. Vì sự thật là tình yêu có thể đóng lại, nhưng nỗi đau về con thì không bao giờ đóng được. Sau đêm ấy, cô ngồi một mình rất lâu và lần đầu tiên trong nhiều năm, cô tự hỏi liệu mình có sai. Triệu Lệ Dĩnh luôn tin rằng lựa chọn của mình khi ly hôn là đúng đắn. Cô chọn bình yên, chọn sự tự chủ, chọn tương lai an toàn cho con. Nhưng đêm hôm ấy, khi con hát câu con mệt rồi, cô thấy lòng mình lung lay, không phải lung lay vì Phùng Thiệu Phong, mà là vì con trai. Cô tự hỏi mình đã cho con một tuổi thơ đầy đủ chưa? Mình có vô tình cắt đi nửa thế giới của con không? Có khi nào, điều con cần không phải là một trong hai, mà là cả bố và mẹ cùng nhau? Trong bóng tối căn phòng, cô ôm gối và lặng lẽ khóc, lần đầu tiên trong rất nhiều năm. Không còn là giọt nước mắt của người phụ nữ mạnh mẽ, không còn là giọt nước mắt của người nổi tiếng, mà là nước mắt của một người mẹ. Đêm hôm đó, khi cô lau nước mắt cho con, cậu bé nắm tay cô và hỏi, mẹ ơi, con hát vậy, bố có buồn không? Câu hỏi ấy khiến cô nghẹn lại, không thể thở. Đứa trẻ ấy, dù sống với ai, dù ở đâu, vẫn luôn đặt trái tim mình ở giữa bố và mẹ. Lúc đó, cô vuốt tóc con, trả lời nhẹ nhưng chân thật, bố thương con, bố sẽ không buồn đâu. Nhưng thực ra, trong lòng cô biết trái tim của Phùng Thiệu Phong chắc chắn đã vỡ vụn. Triệu Lệ Dĩnh đặt tay lên ngực, cảm nhận trái tim mình đập mạnh khi nhớ lại ánh mắt của Phùng Thiệu Phong tối hôm ấy, ánh mắt của một người đàn ông đang kiềm nén tất cả để không bật khóc. Lần đầu tiên, cô thì thầm với chính mình, có lẽ con không phải người duy nhất mệt mỏi. Và lần đầu tiên sau những năm định vị mình trong sự mạnh mẽ tuyệt đối, cô mở ra trong lòng một cánh cửa rất nhỏ, cánh cửa của sự tha thứ, cánh cửa của hy vọng, cánh cửa của một gia đình có thể hàn gắn, không cần lời hứa, không cần tuyên bố, chỉ đơn giản là một cánh cửa hé mở.